Nước chả ngon. Ăn thôi. Món này ở nhà ba mẹ thích lắm này. Ừ. Này mà có mẹ ở nhà ăn này. Ăn thôi. Hai ăn thôi. Ừ. Canh trứng cua hả? Canh cua đồng với rau mùng tơi. Ừ. Món này ăn là nhất hạng luôn. Ừ. Chả ngon ghê. Ngon quá.